Hello, xin chào các anh em. Thì hôm nay Điện Cơ Thành Lợi sẽ kết hợp với công ty Nagawa sẽ tung ra một chương trình khuyến mãi cực kỳ hấp dẫn dành cho tất cả các sản phẩm của Nagawa. Nhưng mà hôm nay mình sẽ giới thiệu riêng cho các anh em là những dòng sản phẩm dùng pin của Nagawa. Mua hàng trúng thưởng là có thật nha anh em. Đây là chương trình trúng thưởng của Nagawa. Nào là trúng tivi nè, nào là trúng điện thoại nè, nào là trúng máy rửa xe này, trúng máy khoan này, máy bắt vít này, trúng máy hút bụi này. Thì để tham gia được cái thể lệ chương trình này thì như thế nào thì rất là đơn giản. Khi anh em đến với Điện Cơ Thành Lợi mua bất kỳ một sản phẩm nào của Nagawa, ví dụ như hôm nay các em mua một cái cục sạc này của Nagawa với giá chỉ có là 145.000 thôi, thì các anh em vẫn được có một mã dự thưởng của Nagawa. Mình sẽ lấy số điện thoại của anh em, kích hoạt bảo hành xong gửi về tổng đài. Thì đến đầu tháng 6 công ty Nagawa sẽ tổ chức rút thăm trúng thưởng online. Giải nhất cực kỳ là hấp dẫn. Tại sao là gọi là hấp dẫn? Tại vì anh em biết không, mua một cục sạc có 145.000, mà nếu em có cơ hội may mắn thì chúng ta sẽ được một cái tivi giá trị tới mười mấy triệu và rất là nhiều giải thưởng. Giải nhất này, 3 giải 3 này, 5 giải 5 này, 10 giải 4 này, và có các giải khuyến khích rất là nhiều hấp dẫn. Thì còn chần chờ gì nữa anh em, mua 145.000 mà được một phiếu dự thưởng. Mua càng nhiều thiết bị, càng nhiều sản phẩm thì được càng phiếu dự thưởng, thì được cơ hội trúng thưởng càng nhiều. Hãy nhanh tay lên đến với Điện Cơ Thành Lợi để tham dự chương trình này. Xin chào và hẹn gặp lại các anh em.